Người xưa có câu: thuở nghèo nuôi chí, vợ kề vai, khi giàu đổi dạ, phước xa bay. Bạn hãy để ý xung quanh mình mà xem. Có những người đàn ông những ngày đầu lập nghiệp khó khăn, trong túi không có nổi 100.000 đồng. Người vợ bên cạnh chấp nhận ăn cơm rau muống, mặc áo sờn vây, vừa nuôi con vừa chắt chiu từng đồng ủng hộ chồng tiến bước. Thế rồi khi trời quang mây tạnh, khi sự nghiệp hanh thông, tiền bạc đầy túi, xe sang đưa đón, họ lại chê người vợ tào khang là già nua, là quê mùa, là không xứng tầm. Họ sa vào những cuộc vui bên ngoài. Họ phản bội tình thâm, dễ dàng buông tay người phụ nữ đã cùng mình đi qua giông bão để chạy theo những đóa hoa rực rỡ ngoài đường. Họ nghĩ rằng đó là quyền của người thành đạt. Họ nghĩ tiền của họ làm ra, họ có quyền hưởng thụ. Nhưng nhà Phật lại dạy, người vợ đồng cam cộng khổ lúc gian nan chính là quý nhân lớn nhất của đời người. Họ không chỉ là vợ, mà họ là cái bệ đỡ phước đức, giúp người chồng tụ tài giữ lộc. Khi bạn ruồng rẫy quý nhân, phụ bạc ân tình, thì cái kho phước báu của bạn đã chính thức bị đục thủng. Sự lụn bại sau khi phản bội, nó không đến ngay lập tức. Nó đến một cách từ từ, bắt đầu từ việc mất đi vận may, quý nhân lánh xa, tiểu nhân cận kề, để rồi cuối cùng khi nhìn lại chỉ còn là một bàn tay trắng và nỗi cô độc bủa vây. Hãy lắng nghe thật sâu bài chia sẻ hôm nay trên kênh Tâm An Phật Ngôn để thấu suốt quy luật nhân quả của tình nghĩa phu thê và biết cách trân quý người bên cạnh để giữ gìn long mạch bình an của cuộc đời. Có một câu chuyện kể về ông Tiến. Thời trai trẻ, ông Tiến nghèo kiết xác, từ quê lên thành phố lập nghiệp với 2 bàn tay trắng. Vợ ông, bà Mai, là một cô gái thành phố hiền thục, chấp nhận cãi lời cha mẹ để lấy ông. Những năm tháng đầu tiên, hai vợ chồng thuê căn phòng trọ chưa đầy 10 mét vuông. Bà Mai ban ngày đi làm thuê, ban đêm thức đến 2 giờ sáng để khâu nón, phụ chồng tiền ăn học và gom vốn mở cửa hàng. Cái lạnh của mùa đông khiến đôi bàn tay bà nứt nẻ, rớm máu. Nhưng bà chưa bao giờ than vãn một lời. Nhờ sự tần tảo của vợ và sự nhạy bén của mình, 15 năm sau, ông Tiến trở thành giám đốc một công ty xuất nhập khẩu lớn. Biệt thự, xe sang, tiền bạc không thiếu. Nhưng cũng là lúc ông Tiến bắt đầu thay đổi. Ông nhìn bà Mai với ánh mắt soi mói. Ông chê bà ăn mặc giản dị, da mặt đầy vết nám, không biết diện đồ hiệu để đi tiếp khách cùng ông. Rồi ông Tiến gặp Linh, một cô thư ký trẻ trung, sành điệu, luôn mở miệng nói những lời ngọt ngào như rót mật vào tai. Nghĩ mình giờ đã ở một đẳng cấp khác, ông Tiến chủ động đề đơn ly hôn. Ngày ra tòa, bà Mai không đòi hỏi tài sản, chỉ lặng lẽ dắt đứa con trai ra đi, để lại căn biệt thự cho ông Tiến vui vầy bên tình mới. Trước khi đi, bà chỉ nói một câu: anh Tiến, tiền bạc có thể kiếm lại, nhưng ân nghĩa thì không. Anh tự bảo trọng. Ông Tiến cười thầm, nghĩ vợ cũ thật ngốc. Ông cưới Linh, sang tên cho cô ta căn biệt thự và chu cấp tiền bạc không tiếc tay. Thế nhưng nhân quả vốn không có mắc bói, nó chỉ có sự vận hành nghiêm minh. Kể từ ngày bà Mai rời đi, việc làm ăn của công ty ông Tiến bắt đầu gặp trục trặc. Các đối tác lâu năm, những người vốn nể phục ông vì có một người vợ hiền đức hậu phương, bỗng nhiên đồng loạt rút vốn hoặc từ chối ký tiếp hợp đồng. Họ nói, một người vợ tào khang từ thuở cơ hàng mà anh còn phụ bạc được, thì chúng tôi làm sao dám tin anh giữ chữ tín trong làm ăn.
công ty lâm vào khủng hoảng. Ông Tiến bị lừa một vố lớn trong dự án bất động sản, gánh khoản nợ khổng lồ. Lúc này, Linh, người vợ trẻ mà ông hết mực cưng chiều, đã âm thầm tẩu tán căn biệt thự đứng tên cô ta, rồi ký đơn ly hôn, dọn đồ bỏ đi theo một đại gia khác. Năm ông Tiến 60 tuổi, công ty phá sản hoàn toàn. Ông trắng tay, cơ thể mang trọng bệnh do những năm tháng rượu chè tiếp khách. Một chiều mùa đông, ông Tiến ngồi co róm trên chiếc ghế đá công viên, nhìn dòng người qua lại. Vô tình, ông thấy một chiếc xe sang trọng đổ lại bên đường. Bước xuống xe là bà Mai. Giờ đây gương mặt đã bình yên, phúc hậu, cùng đứa con trai, nay đã là một doanh nhân thành đạt. Họ đi lướt qua ông. Người con trai định lại gần, nhưng bà Mai khẽ lắc đầu, để lại một số tiền nhỏ cho người bảo vệ công viên nhờ chuyển cho ông. Ông Tiến ôm mặt khóc nghẹn giữa cái lạnh tái tê. Ông nhận ra, ngày ông đuổi người vợ Tào Khang ra khỏi nhà, cũng chính là ngày ông đuổi thần tài, đuổi phước báu ra khỏi cuộc đời mình. Sự cô độc hôm nay không phải vì ông xui xẻo, mà là cái giá phải trả cho sự phản bội ân tình. Kinh Thiện Sanh, Đức Phật có dạy về bổn phận của người chồng đối với người vợ: phải yêu thương vợ, không khinh rẻ vợ, phải chung thủy với vợ. Nhiều người đàn ông khi giàu có thường mắc một sai lầm chí mạng. Họ nghĩ rằng sự thành công hoàn toàn là do tài năng của họ. Họ không biết rằng thế gian này có một thứ gọi là phước báu cộng hưởng. Người vợ hiền thục, chung thủy, chấp nhận chịu khổ cùng chồng, chính là người đang tích âm đức cho gia đình. Sự tần tảo, lòng bao dung và lời nguyện cầu của người vợ giống như một chiếc hồ lớn, tích giữ tài lộc cho người chồng phát triển. Khi người đàn ông khởi tâm tà dâm, phản bội nghĩa Tào Khang, tức là họ đang phạm vào hai đại tội dưới góc nhìn nhân quả. Một là tội vô ơn, phù bạc người có ơn lớn nhất với mình. Hai là tội tà dâm, chiêu cảm năng lượng tiêu cực, xua đuổi thiện thần hộ pháp. Khi chiếc hồ phước đức bị chính tay người chồng phá vỡ, thì cái tài năng kia cũng trở nên vô dụng. Tiền bạc, danh vọng có đến nhanh như gió thì cũng sẽ tan biến nhanh như bọt xà phòng. Người xưa gọi đó là hiện tượng, phụ nghĩa vong ân, gia tài tán địa. Dù bạn đang ở đỉnh cao sự nghiệp hay đang trong giai đoạn khó khăn, hãy luôn khắc cốt ghi tâm 3 nguyên tắc chánh niệm này. Điều 1, khắc ghi quy tắc: gian nan không bỏ, giàu sang không rời. Hãy luôn nhớ về những ngày tháng cũ, nhớ bát mi bẻ đôi, nhớ căn phòng trọ dột nát, nhớ giọt mồ hôi của người bạn đời đã rơi vì tương lai của bạn. Lúc khởi tâm muốn sa ngã, hãy tự hỏi: người con gái ngoài kia yêu mình vì cái gì? Vì chiếc xe mình đi, vì cái bóp tiền mình có, hay vì chính con người mình như cách vợ mình từng yêu? Điều 2, lấy nghĩa nuôi tình. Tình yêu tuổi trẻ rồi sẽ qua đi theo năm tháng, nhan sắc rồi sẽ phai tàn theo thời gian. Nhưng cái còn lại giữa vợ chồng chính là cái nghĩa, cái tình, là sự tri kỷ. Hãy trân trọng nếp nhăn trên khóe mắt vợ, vì mỗi nếp nhăn đó đều có một phần lo toan cho cuộc đời của chính bạn. Điều 3, sám hối và quay đầu trước khi quá muộn. Nếu bạn đã lỡ bước, đã có những phút giây sao lòng bên ngoài, hãy lập tức tỉnh xích và quay về. Hãy chân thành sám hối với người bạn đời, bù đắp tổn thương cho họ bằng hành động thực tế. Nhân quả luôn mở đường cho những ai biết quay đầu hướng thiện. Các bạn thân mến, đời người ngắn ngủi, 100 năm vội vã đi qua như một cái chớp mắt. Sự vĩ đại của một người đàn ông
không nằm ở chỗ anh ta thay được bao nhiêu chiếc xe sang, cưới được người vợ trẻ đẹp thế nào, mà là khi anh ta đứng trên đỉnh cao, vẫn cúi đầu nắm lấy bàn tay thô ráp của người vợ thuở hàng vi. Tiền tài rồi sẽ cạn, danh vọng rồi sẽ tan, chỉ có ân nghĩa và đức hạnh là còn mãi với thời gian. Kênh Tâm An Phật Ngôn nguyện luôn là người bạn chánh niệm hằng hằng bên bạn, chia sẻ những lời vàng ngọc của Đức Phật để giúp mỗi chúng ta giữ vững định lực trước những cám dỗ của thế gian, bảo vệ trọn vẹn mạch phước báu của tổ ấm gia đình. Nếu bạn thấy những lời chia sẻ này sâu sắc và mang lại bài học cảnh tỉnh ý nghĩa, xin hãy bấm vào nút đăng ký kênh ngay bên dưới và bật biểu tượng chiếc chuông nhỏ. Hãy để lại một dòng bình luận về suy ngẫm của bạn, hoặc đơn giản là 4 chữ trọn nghĩa phu thê dưới video này, để cùng nhau cộng hưởng trường năng lượng thiện lành. Chúc cho bạn và gia đình luôn trọn tình vẹn nghĩa, đồng lòng vượt qua dông bão, gia vận hưng thịnh, hậu vận an nhàn và phước báu viên mãn. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát.